Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc, tiếp nối đề tài nhạc cổ điển trên màn ảnh. Chủ đề tuần này của mình sẽ là Erik Satie. Khác với những nhà soạn nhạc khác, cuộc đời lập dị của Erik Satie thường được nhớ đến với hai tập nhạc tiêu biểu là Gnossienne và Gymnopédie. Do đó, mình sẽ được nghe những giai điệu đó lặp đi lặp lại rất nhiều lần trong tập hôm nay. Hãy bắt đầu với bộ phim ngắn đầu tay của Satie, Entr'acte của đạo diễn René Clair vào năm 1924. Satie là người soạn nhạc cho phim, đồng thời cũng là một trong những diễn viên chính. Nhờ vậy, hình ảnh của ông vẫn còn được lưu lại cho đến tận bây giờ, sau 100 năm. Satie dĩ nhiên cũng có phim tiểu sử cho riêng mình, đó là bộ phim Satan Satie. Và cũng như bản thân cuộc đời ông, bộ phim đó cũng rất kén người xem. Tuy vậy, nhưng những bản nhạc của Satie khi được dùng trong những bối cảnh khác lại vô cùng trữ tình. Đặc biệt là những bối cảnh diễn ra tại Paris hoa lệ. Chỉ cần nghe những giai điệu này, không cần miêu tả chi tiết, khán giả vẫn có thể nhận ra bầu không khí đậm chất Pháp xung quanh các nhân vật. Như trong bộ phim hoạt hình Die Lily ở Paris, trong chuyến hành trình phá án của cô bé Die Lily, bao gồm những người bạn đồng hành nổi tiếng đương thời như Marie Curie, Louis Pasteur, Toulouse-Lautrec và dĩ nhiên là cả Erik Satie với bản nhạc nền Gnossienne đậm chất lãng mạn kiểu Pháp. Hay trong một nhà hàng giữa thủ đô Paris. The press will go wild. Maybe so, will it? Và cả trong một bộ phim mang tên Paris của đạo diễn Cédric Clapis. Bản nhạc phủ lên toàn bộ bối cảnh bộ phim một màu xám của Paris vào một chiều mùa đông. Thỉnh thoảng, những bản nhạc của Satie cũng được dùng cho những thành phố khác, nhưng dĩ nhiên là có sự biến tấu đôi chút. Ví dụ như đại diện cho thành phố Yokohama trong bộ phim Violent Corp của đạo diễn Takeshi Kitano. Erik Satie là một lựa chọn ưa thích của Kitano trước khi có sự hợp tác giữa ông và nhạc sĩ Joe Hisaishi như trong tập Gangster mà mình đã tìm hiểu. Ngoài nơi chốn ra, cảm giác dễ nhận thấy nhất khi nghe nhạc của Erik Satie chính là nỗi cô đơn. Một cảnh phim tưởng chừng như bình thường, nhưng khi có nhạc của Satie vào, mình chẳng còn thấy gì ngoài nỗi cô đơn ngập tràn. It's early, dear. You don't have to be up for another hour yet. Must be all the excitement about your first day of school. Where did Mr. Wheatley go? Business trip. Poor man has to travel quite a bit these days. But as he likes to remind me, it keeps the roof over our heads. Một ví dụ khác là trong Le Feu Follet, cảnh phố phường tấp nập vẫn không thể xua tan nỗi cô đơn từ bản nhạc của Satie và tâm trạng của nhân vật chính. Hay trong cảnh phim sau trong Mr. Nobody, tại sân ga, cậu bé buộc phải chọn giữa ba hoặc mẹ, và bản nhạc của Satie vang lên, con tàu rời đi mang theo người mẹ yêu dấu. Một lựa chọn mà không một đứa trẻ nào muốn trải qua.
một khung cảnh tĩnh lặng, nhạc của Satie và lời tự sự về một ký ức không vui có lẽ là một trong những bộ ba được sử dụng nhiều nhất trong phim. Ví dụ như trong Hugo của đạo diễn Scorsese, khi những bản nhạc vui tươi chuyển sang bản nhạc của Satie, đó cũng là lúc đánh dấu sự sụp đổ của một giấc mơ. I was forced to sell my movies to a company that melted them down into chemicals. These chemicals were used to make shoe heels. Hay trong Another Woman, bản nhạc trở thành nhạc nền cho lời tự sự của người phụ nữ. I closed the book and felt the strange mixture of wistfulness and hope. And I wondered if a memory is something you have or something you've lost. Sự cô đơn này đôi khi cũng dẫn đến sự nguy hiểm khi con người ta thèm khát tình yêu đến mức ghen tuông. Ngoài những thành phố tráng lệ, những giai điệu vô định của Satie cũng được dùng để đại diện cho thiên nhiên bạt ngàn, như trong bộ phim Badlands của đạo diễn Terrence Malick. Bản nhạc Satie với một chút biến tấu khô khan lại trở thành một bài ca hoang dã giữa sa mạc mênh mông. Qua những khoảnh khắc nhỏ bé giữa thiên nhiên đó, mình cũng có thể nhận ra nhạc của Satie không phải chỉ có sự cô đơn và nỗi buồn. Bản thân Satie cũng đã vượt qua những điều đó để tìm đến một cuộc sống vô lo giữa dòng đời bon chen. Điều đó cũng phần nào được phản ánh trong bộ phim Being There. Một người làm vườn tên Chance, nhờ sự may mắn và thật thà đã trở thành một người được trọng vọng trong xã hội. Thậm chí còn có cơ hội trở thành tổng thống. Thế nhưng cho đến cuối phim, Chance vẫn không để ý đến những điều đó. Ông vẫn mãi đi dạo trong thế giới của chính mình. Bản nhạc nền được lấy cảm hứng từ giai điệu của Erik Satie, được dùng trong phân cảnh Chance bước đi trên mặt nước. Cuộc sống là một trạng thái của tâm trí. Đó cũng là câu nói cuối cùng đúc kết toàn bộ nội dung bộ phim. Chance có thể bước đi trên mặt nước vì tâm trí ông đủ nhẹ để không bị nước nhấn chìm. Và có lẽ ngoài đôi cánh, trước tiên những thiên thần cần phải bỏ bớt những gánh nặng để có thể bay lên.